Mình là finngame đây, thì hôm nay mình sẽ chơi trò 300 chiến binh 2. Thì mình sẽ chơi vòng 1. Game này rất là hay. Rồi mình sẽ vô vòng 1 chơi. Kìa, sao nó chiếm được người ta. Rồi mình sẽ xong tụi nó. Đội trưởng đây, mình sẽ rồi bắt đầu. Mày rồi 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 mày đỡ nè, đó đỡ nè, được đâu, mày tự giết tụi tao hả mày? Tự giết tụi tao. Mày vô rồi. Này chuẩn bị đâm tàu rồi. Xông lên. Mày rồi. Mày chết đi con. Rồi anh em xông lên. Mày xông lên. Rồi vô. Xông lên. Vô nè. Vô nè. Vô. Rồi. Chờ. Mày nó láo các bạn. Ồ máu. Rồi, xông lên. Mày chém. Vô. Bồ chết rồi. Xông lên. Mày dâm. Xăm luôn, thắt mày luôn. Mày chết. Mày hiểu rồi. Mày như bưởi. Rồi mình đã thắng. Ủa áo hả? Kìa, áo phải. Cái kia áo phải. Rồi mình sẽ đấu trận 2. Yeah. Mày chết đi. Cầm lên. Xong. Sệt. Đấy. Mày là xăm. Mày nó bưởi. Giỡn Boston của mày. Giỡn anh. Đừng có đùa đâu. Mày ơi.
vô chút hết nè. Đó, chạy ra. Ở trên trận đánh kia nó thế nào? Yeah. Mày đấy. Xong lên. Ui ơi, nó mới mình ăn. Hello mấy cô. Anh đại tay người. Ai vậy ơi, cắm của bây giờ. Wow. Wow, đừng. Shit. Không hết luôn rồi. Yeah. Mày giỡn tao hả? Đùa. Mày. Vô nè. Đừng đùa nữa. Đùa con khỉ nè. Nè. Dạ, ui da. Khỏe không em? Khỏe không? Chắc không khỏe rồi. Vô. Rồi, cung lửa à. Vô. 2 cây chồng lên. Yeah, mày bưởi. Giỡn nha anh. Mày. Rồi chơi đi, chơi. Mày. Rồi trận tiếp theo. Ra kìa. Rồi. Mày thì bưởi nè con. Thách thức nhân hài. Mày chết đi con. Ủa cái gì? Rồi. Win. Rồi mình sẽ kết thúc cái chuyện này. Bye bye các bạn.